Philippines. Official name, Republic of the Philippines. Form of government, Republic. Capital, Manila. Population, 105,893,381. Official language, Filipino, based on Tagalog. English. Money, Philippine peso. Area, about 115,831 square miles, 300,000 square kilometers. Geography. The Philippines is an archipelago, or string of over 7,100 islands in southeastern Asia between the South China Sea and the Pacific Ocean. The two largest islands, Luzon and Mindanao, make up for two-thirds of the total land area. Only about one-third of the islands are inhabited. People and culture. Filipinos are predominantly of Malay descent, frequently with Chinese and sometimes American or Spanish ancestry. Many Filipinos have Spanish names because of a 19th-century Spanish decree that required them to use Spanish surnames, or last names. Parents often name their children after the saint whose feast day was on the day of their birth. Elementary education in the Philippines starts at age 7, is required by law, and lasts for 6 years. Secondary education begins at age 13 and lasts for 4 years. Undergraduate college instruction typically is 4 years. Nature. The islands are home to many species of flowering plants and ferns, including hundreds of species of orchids. Tall grasses have replaced the forests, which have disappeared due to logging, mining, and development. The Philippines are inhabited by more than 200 species of mammals, including monkeys, squirrels, lemurs, mice, pangolins, chevretains, mongooses, civet cats, and red and brown deer, among others. The binturong, or Asian bearcat, was once prominent, but now this furry mammal is vulnerable. The tamarau, a species of small water buffalo found only on Mindoro, is critically endangered. Hundreds of species of birds live in the Philippines, either for all or part of the year, including peacocks, pheasants, doves, parrots, kingfishers, sunbirds, tailorbirds, weaver birds, and hornbills. The endangered Philippine eagle, which eats monkeys, is barely surviving deforestation. Government. Filipinos elect their president. The president is the head of state and the commander-in-chief of the armed forces and serves a 6-year term. The economy is based on agriculture, light industry, and services. The country produces bananas, rice, coconuts, corn, fish, mangoes, pineapples, sugarcane, pork, and beef. History. Ferdinand Magellan first landed in the Philippines in 1521. The name Philippines comes from Philip II, who was the King of Spain during the 16th century when the country became a Spanish colony. The Philippines was granted to the United States in 1898 following the Spanish-American War. In 1935, the Philippines became self-governing, but their independence was delayed by World War II and the invasion of Japanese troops. The islands were liberated by U.S. forces in 1944-45, and the Republic of the Philippines was proclaimed in 1946, with a government patterned on that of the United States. In 1965, Ferdinand Marcos was elected president. He declared martial law in 1972, which lasted until 1981. After 20 years of rule, Marcos was driven from power in 1986. Corazon Aquino became president and instituted a period of democratic rule in the country. Philippines. Tên chính thức: Cộng hòa Philippines. Mẫu chính phủ: Cộng hòa vốn Manila. Dân số 105.893.381. Ngôn ngữ chính thức: tiếng Philippines, dựa trên tiếng Tagalog, tiếng Anh. Tiền peso Philippines. Diện tích khoảng 115.831 dặm vuông, 300.000 km vuông. Môn địa lý: Philippines là một quần đảo, hay một chuỗi gồm hơn 7.100 hòn đảo. Ở Đông Nam châu Á, giữa Biển Đông và Thái Bình Dương, hai hòn đảo lớn nhất, Luzon và Mindanao, chiếm 2/3 tổng diện tích đất liền, chỉ có khoảng 1/3 số đảo có người sinh sống. Ở Đông Nam châu Á, giữa Biển Đông và Thái Bình Dương, hai hòn đảo lớn nhất, Luzon và Mindanao, chiếm 2/3 tổng diện tích đất liền, chỉ có khoảng 1/3 số đảo có người sinh sống.
Con người và văn hóa, người Philippines chủ yếu là người gốc Mã Lai, thường có gốc Hoa và đôi khi là người Mỹ hoặc người Tây Ban Nha. Nhiều người Philippines có tên Tây Ban Nha vì một nghị định của Tây Ban Nha thế kỷ 19 yêu cầu họ sử dụng họ hoặc tên Tây Ban Nha. Cha mẹ thường đặt tên con theo tên vị thánh có ngày lễ chính là ngày sinh của họ. Giáo dục tiểu học ở Philippines bắt đầu từ 7 tuổi theo quy định của pháp luật và kéo dài trong 6 năm. Giáo dục trung học bắt đầu ở tuổi 13 và kéo dài trong 4 năm. Chương trình giảng dạy đại học thường là 4 năm. Thiên nhiên, quần đảo là nơi sinh sống của nhiều loài thực vật có hoa và dương xỉ, bao gồm hàng trăm loài phong lan. Những thảm cỏ cao đã thay thế những khu rừng đã biến mất do khai thác gỗ, khai thác và phát triển. Philippines là nơi sinh sống của hơn 200 loài động vật có vú, bao gồm khỉ, sóc, vượn cáo, chuột, tê tê, chevroton, cây mangut, mèo cầy, hươu đỏ và nâu cùng nhiều loài khác. Binturong, hay mèo gấu châu Á, đã từng rất nổi bật. Nhưng giờ đây loài động vật có vú có lông này rất dễ bị tổn thương. Tamarau, một loài trâu nước nhỏ chỉ có ở Mindoro, đang rất nguy cấp. Hàng trăm loài chim sống ở Philippines trong cả năm hoặc một phần trong năm, bao gồm công, gà lôi, bồ câu, vẹt, bói cá, chim đi nắng, chim may, chim dệt và chim mỏ sừng. Đại bàng Philippines có nguy cơ tuyệt chủng, loài ăn thịt khỉ hầu như không sống sót sau vụ phá rừng. Chính quyền, người Philippines bầu tổng thống của họ. Tổng thống là nguyên thủ quốc gia và là tổng tư lệnh của các lực lượng vũ trang và có nhiệm kỳ 6 năm. Nền kinh tế dựa trên nông nghiệp, công nghiệp nhẹ và dịch vụ. Đất nước này sản xuất chuối, gạo, dừa, ngô, cá, xoài, dứa, mía, thịt lợn và thịt bò. Lịch sử Ferdinand Magellan đặt chân đến Philippines lần đầu tiên vào năm 1521. Cái tên Philippines bắt nguồn từ Philip II, người là vua của Tây Ban Nha trong thế kỷ 16. Khi đất nước này trở thành thuộc địa của Tây Ban Nha, Philippines được trao cho Hoa Kỳ vào năm 1898 sau chiến tranh Tây Ban Nha-Mỹ. Năm 1935, Philippines trở thành quốc gia tự quản, nhưng nền độc lập của họ bị trì hoãn do chiến tranh thế giới thứ hai và cuộc xâm lược của quân đội Nhật Bản. Các hòn đảo được giải phóng bởi lực lượng Hoa Kỳ vào năm 1944. Năm 45, và Cộng hòa Philippines được tuyên bố vào năm 1946, với một chính phủ theo khuôn mẫu của Hoa Kỳ. Năm 1965, Ferdinand Marcos được bầu làm tổng thống. Ông tuyên bố thiết quân luật vào năm 1972, kéo dài đến năm 1981. Sau 20 năm cầm quyền, Marcos bị đuổi khỏi quyền lực vào năm 1986. Corazon Aquino trở thành tổng thống và thiết lập một thời kỳ cai trị dân chủ trong nước.